đã có những khi anh đã sai. Nước mắt của anh là chào tất cả mọi người, chào chị Ly nhá. Thấm ướt hết vai anh tại sao? Chị này sao muộn nhở? Khiếp, em sau tuần ngủ rồi em mới dậy, chị thức thế chắc trầu thế. Chào Lâm Thuận, chào Ê Giác Ế, chào người lạ ơi. Em đang ngủ xong mới dậy. Hồi lâu lắm mới nghe về này. Chào Dùa. Kiểu trước 1 giờ ấy còn ngủ ấy, chán quá. 12 giờ thức xong rồi đi ngủ nửa tiếng dậy. Không biết làm gì cả. Bye bye chị Ly, nước chị ngủ ngon. À, chào anh Hùng. Cô nhô sinh như cô Linh vậy. Chào Hải, Hải đâu rồi? Đã có những khi anh đã xa. Nước mắt của em đã nhẹ rơi. Thấm ướt hết vai. Sao màu kiểu gì tóc mình nhìn này màu rêu quá nhỉ? Có lẽ bởi anh đã làm em không vui. Cũng chị chào Hải ấy mà. Sau cuối xin em thứ tha, mong em được không? Hãy cho tình yêu hiểu ra, để rồi thêm một lần nữa yêu. Sẽ mãi luôn yêu anh, luôn bên em, quan tâm em mỗi ngày. Vì em không muốn mất em lần nữa, hãy lắng nghe lòng anh. Chúng mày thấy gợi ý bài này mình nghe lại. Bí quan tư luyện. Mọi người từ nay 23 giờ nhớ vào đón giao thừa với em nhá. Xin bài ngại ngùng ạ. Ê sắc. Để bài hết bài này em bật nhá. Rồi tối nay 23 giờ trên 77 và tối mai cũng 23 giờ. Tối nay chính là 23 giờ đón giao thừa ấy, là sang ngày mới là sinh nhật luôn á. Rồi ngày mai là ngày sinh nhật. Vâng, mai sinh nhật đêm cả. Nhưng mà đêm nay show 23 giờ thì kiểu nó bước sang cái ngày sinh nhật luôn ấy, kiểu hai show cùng một ngày luôn. Đã đến đâu mà phải pháo nổ dữ vậy. Gì nhỉ? Ngại ngùng. Đợi em tí, năng tìm. Như ông gọi yêu của bài này đúng không? Nhìn quen thế. Ra rồi vậy các bạn. Tối nay ngủ ăn đấm luôn này ạ. Xem này ta không được về đó nhu á. Dạ thế. À thì ra là sinh nhật. Tối nay 23:77 và tối mai 23:77. Hiện như là ngày 20. Thâm Tết của Nhu thôi, gọi Tết của Trung Quốc à. Chào ai? Cân cả tin hay nhìn nào ra đây, ra đây. Cân như nào, nào cân được không? Cân được chị thì hẳn cân tin nhá. Lần đầu tiên em như bay
Rùa không bảo ai biết đâu. Ấy thì à, cảm thấy buồn đúng không? Thế đi vào sâu thì Nhật Nhu đừng có làm Nhu buồn. Nhìn Nhu vui không nổi sợ thế. Nhu làm gì mà không vui? Chị thì bâm như thịt rùa. Sợ thế, chị mạnh lắm này. Đừng có đùa. Đôi khi lòng muốn nói cho riêng anh những âm thầm em. Từ tận sâu trái tim đang mơ màng, mọi lời lúc đó anh cho em mãi như còn. Thế nhưng từ phía em chưa một câu đáp lời. Nhành hoa kia đang hé sắc hương trong lần đầu biết yêu. Trời xanh về ôm những giấc mơ ban từng ánh nắng. Vì em nhành hoa còn nhìn ganh tị cho mọi người á, sao lại ganh tị? À, bây giờ mình nhấc cái đoạn trên ra. Thôi đi, đừng điêu nữa. Chê tôi giả tôi xấu thì nói luôn ra đi, mày đặt quá. Chào giả tạo. Con nhỏ lắm chui. Rùa tròn 2 tuổi hôm kia. Chào xuống lên. Loài rùa thọ lâu lắm. Chào lẩu rùa với súp lơ. Bạn Âu Hải nhanh thế, có cả lẩu rùa đã lẩu rùa súp lơ rồi. Không, cái này không còn tôi nữa nhở, mỗi nam thôi. Vì mình hát mỗi điều khúc, tìm không có biết nữ. Tình yêu em cho anh khiến anh thay đổi. Mà tự hát cao lên nó lại buồn cười lắm. Chọc Hoài, Chọc Hoài sợ chạy luôn là. Rồi bao đêm thầm mong thầm mơ về anh biết không em đang suy tư. Cuộc đời em chẳng cần đâu như nhiều quá xa. Chỉ cần anh yêu em và biết rằng em mãi mãi yêu anh người ơi. Vì trong em
anh là điều duy nhất. Không, 4 hoặc 5 giờ hoặc 6 giờ tùy hôm ấy. Nhưng mà tuần này thì 3 sau 4 giờ rồi. Tùy theo tuần mà, tùy theo ngày. Chào tường là chiếc bóng màu mê đây dìu bước anh đi. Ở trên con đường dài có hai chúng ta. Không, làm gì mà hôm nào cũng sâu, tùy thôi. 4-5 buổi gì đó. Nó là dạng sáng rồi, nếu mà nó thuộc ca đêm. Rồi bao đêm thầm mong thầm mơ về anh biết không, em đang suy tư. Cuộc đời em chẳng cần đâu những điều quá xa, chỉ cần anh yêu em và biết rằng em mãi mãi yêu anh người ơi. Vì trong em anh là điều duy nhất. Dành cho anh ngàn câu ca và thương yêu đó, dành cho anh tia nắng ấm cùng bao cơn gió, dành cho anh niềm đam mê tuyệt vời mà em muốn nắm lấy trong giấc mơ. Mọi âu lo hãy quên đi vì em ở đó, là chiếc bóng màu bên anh dìu bước anh đi. Ở trên con đường dài có hai. Dành cho anh ngàn câu ca và thương yêu đó, dành cho anh thiên nắng ấm cùng bao cơn gió, dành cho anh niềm đam mê tuyệt vời mà em muốn nắm lấy trong giấc mơ. Mọi âu lo hãy quên đi vì em ở đó, là chiếc bóng mong bên anh dìu bước anh đi. Ở trên con đường dài có hai chúng ta. Chào anh Hoàng Tùng, sáng nào vậy dậy cũng có thông báo nhu nhu 4-5 giờ. Có thông báo thì vào xem chứ, sao lại cố ngủ như thế được. Ai đồ xinh quá. Em hay lắm á. Em có biết hát đâu, em toàn hét thôi. Em chỉ biết hét thôi. Bài gì nhỉ? Gợi ý dưới toàn cái bài gì? Thôi hát tạo bài này đi. Có những chiều mưa rơi gần vai, có những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mãi hẹn trong loài đi. Có một lần anh chẳng qua nữa, cứ thế xa xa mãi nơi anh, nên những mùa nhuộm màu thương nhớ phố xa xôi đã vãn người qua. Còn lại anh còn bao yêu thương nơi góc phố mong em xa mà, và con tim anh dành nơi ai, là bờ vai là màu tóc xoáy. Mùa thu xa hàng cây sao xa, lá rơi đây đã qua ngày xanh, ngược thời gian ngược về quá khứ, có trái tim đã hóa vụn vỡ. Mọi người đi chơi hết rồi sao ấy, chả thấy ai nữa này. Có
những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mãi, hẹn chung lối. Có một lần em chẳng qua nữa, cứ thế xa xa mãi nơi. Nay những mùa nhuộm màu thương nhớ, phố xa xôi đã vẫn người qua. Còn lại anh còn bao yêu thương, nơi góc phố mong em xa mơ. Và con tim em dành nơi ai, là bờ vai, là màu tóc rối. Mùa thu xa, hàng cây sao xa, lá rơi đây đã qua ngày xanh. Ngược thời gian, ngược về quá khứ, có trái tim đã hóa vụn vỡ. Hát bài đi rồi mới. Cái gì đi dạo? Đi đâu rồi ta? Đi rủ nhau đi hết chết à? Mùa thu sang, hàng cây sao xa, lâu rơi đây đã qua ngày say. Ngược thời gian, ngược về quá khứ, con trái tim đã hóa buồn vỡ. Và con tim anh dành nơi ai, là bờ vai, là màu tóc phai. Mùa thu xa, hàng cây xa xa, lá rơi đây đã qua ngày say. Mùa thời gian ngược về quá khứ, có trái tim đã gì nữa những lúc yêu đuối không có em ở bên. Mưa rơi ướt đẫm tâm hồn anh rất nhiều điều anh muốn nói với em, nhưng chắc có lẽ em đã biết được lòng anh. Và nếu trên những lối xưa, xin em hãy giữ anh ở lại đây. Khoảng thời gian mình đã quên mất nhau, anh hứa sẽ trả em bằng nỗi đau. Mang theo bao giông tố đến bên đời,
chào Bảo Đạo, chào Quốc Tĩnh, chào Bảo Trần. Tối nay em sâu 23 giờ mà, 23 giờ 77. Vừa ngồi hóng tin như là mặt đần ra như thế đấy. Cười cho xinh, nhìn áo đỏ lại nhớ tới ba chủ sửa xe đấy, tại sao? Sao bữa đi thấy mặt vua nhu buồn vậy à? Mặt mình nó bị thế. Nói không, buồn bởi vì bỏ rơi đấy. Yeah, bài dạy dài thế à? Chết dở. Già rồi mà còn dạy dài. Chào anh Nguyễn. Mọi người lên Hoa Korea bị chọn 5 sao Nhu nhá. Sương sầm dần đầu đối với mơ nỗi buồn dần lâu chân em lang thang kiếm anh ở hầm trốn nước mắt trào biết anh giờ ở nơi đâu đôi khi cô đơn xin em từng cơn anh hỡi bao nhiêu nước mắt để đôi bình yên bên em sau bao lâu quên tối nay mình nghe lê bước em ước gì cánh tay mình đừng buông ra chạy theo anh ở nơi trời xa lắm anh ơi người ơi tình ơi chạy đi sáng thu còn chưa kìm thấy lá kia sao lòng anh vội thay em ở lại để ôm một mình nhớ thương ngày không anh lòng em tựa đông giá băng theo chiều tan màu mưa một lần xa vòng tay của anh là bao bao lâu nhìn vào mắt của anh giờ đây em lệ tuôn thần cay em rất buồn nhưng không biết phải làm sao chào Chi Hùng không có tâm là sao hát không có tâm hay là sao
chả thấy chị hát bài nào hay cả. Hôm trước có người yêu cầu thử hát thì mới biết hát, chứ không chả biết hát. Đôi khi cô đơn xiết em từng cơn, anh hờ hơi bao nhiêu nước mắt để đôi bình yên bên anh. Sau bao lúc quên tối nay mình nhớ lễ bước, em ước gì cánh tay mình đừng buông ra. Chạy theo anh ở nơi trời xa lắm anh ơi, người ơi tình ơi, chạy đi đâu để có niềm vui vui cho nó hơi buồn. Em ở lại để ôm một mình nhớ thương, ngày không anh lòng em từ đâu xa băng theo chiều tan màu mưa. Một lần xa vòng tay của anh là bao bao lâu, nhìn vào mắt của anh giờ đây khẽ mi anh lệ tuôn thần cay. Em rất buồn nhưng không biết phải làm sao. Em rất buồn. Nhưng em cũng chẳng còn ai. Cái gì kia? Ôi trời ơi, ngồi vào cái chỗ giữa tôi. Ngày không anh lòng em tựa đông giá băng theo chiều tan màu mưa. Nó nhảy ra chị hát thôi. Kiểu những cái bài hay hát thì nó sẽ vào cái phần gợi ý luôn, nó hiện lên đầu tiên luôn ấy. Thì nó cứ nhảy bài nào thì hát ấy. Nhiệt đau quá. Ngay rát mồm. Rồi nhưng mà cái ở mồm mình chưa hết. Ngay sát mồm luôn, ăn gì cũng khổ mà. Vậy mà sao không tỉnh giấc nói trắng yêu em. Mùa đông đang dần qua nhưng tình anh vẫn ở đó. Vì anh biết anh sẽ chẳng thể nghĩ đến em. Phải yêu em nhiều bao nhiêu, mong chờ bao nhiêu thì em mới hiểu thấu. Có sao em lại vô tâm hứng hờ bỏ mặc riêng anh. Nếu như em là cơn mơ, không chị vẫn ăn nhiều nhất mà. Anh chẳng muốn thương xa vì anh biết anh ăn người phản bội á. Nhờ nhưng mà bài đấy không biết hát. Chị nhiệt đau thật nhưng mà nó không làm giảm năng suất của chị. Nó chỉ ít hơn mọi lần một tí thôi nhưng mà vẫn nhiều hơn mọi người nhiều. Sâu sớm quá vậy. Nhu sâu đêm mà, nhu sâu từ 4 giờ 5 giờ. Hôm qua nói chuyện quên hết giờ lớn. Mọi người đang xem điện thoại nhớ bình chọn 5 sao nhu nhá. 5 phút có một lần hay sao ấy. Chờ bao nhiêu thì em mới hiểu thấu. Có sao em lại vô tâm hứng hờ bỏ mặc riêng anh. Nếu
cho mai về sau chỉ mỗi anh đắm say, anh sẽ luôn ở đây vào giấc mơ. Qua đêm nay à? Về xong ca mà, ôi qua đêm nay cao vãi à. Chưa hát hát hết cả lên, đi hát karaoke. Được cái mic nó còn bé nữa chứ, rồi hết đau hết cả họng. Năm giờ mấy giờ? Để thử sớt bài qua đêm nay xem nha. Bài này cao lắm. Buổi đêm hát nó tưởng bị điên đấy. Cao lắm, hát cho cả hết lên mất. Mọi người nhớ tối nay có show lúc 2-3 giờ nha. Qua đêm nay sóng gió sẽ về với mình. Hôm trưa hai người sẽ phúc bài này này, xong ca về sẽ phúc. Sâu thẳm trời mẫn em là ánh mắt của anh, nhìn em âu yếm những rung động trái tim yêu em. Hôm nay giờ em dậy có mấy hôm nay chết mất. 2-3 giờ chị sâu rồi. 2-3 giờ sau đến 24 giờ là đón giao thừa rồi đấy. Xuân đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai vượt xa sáng lấp lánh dù cho thế nào. Và đêm nó hát cái đoạn này nó cứ sao sao ấy. Mẹ Nhu đang ngủ ngay bên cạnh, mẹ Nhu chửi chết sợ. Nơi biển xanh trong vời vời giữa mây trời, tình yêu sinh ra chúng ta thành đôi rất hoang sơ và thật nên thơ. Chào ạ, Trương chưa có gấu. Hôm 24 đến dậy ở ngao thừa đấy, đều điên. Sâu thẳm trong mắt em là ánh mắt của anh, nhìn em ôi em những rung động trái tim yêu mê. Nhớ điên ý sâu. Sâu sớm thế ạ à? Em tưởng anh bảo là sâu muộn thế. Suốt đời và mãi mãi chúng ta khắc tên mình với nhau, để rồi mai về sau sáng lấp lánh dù cho thế nào. Anh tới nụ hôn em sẽ ở lại, thời gian như muốn ngừng trôi lâu dài. Thôi không hát đâu, mẹ quay ra mẹ chửi rồi. Sợ là đấy đó. Bữa nay phải đi hát karaoke cơ, hát ở đây là mới thoải mái, nhạc là to là hết được ở đây. Hết mẹ chửi chết.
mẹ dạy bảo mày bị điên là chết. Nơi biển xanh trong vời vời giữa mây trời, tình yêu sinh ra chúng ta thay đổi rất hoang xa và thật nên thơ. Cách em khoảng 1 mét. Khổ cứ đang ngủ nghe tra tấn này khổ lắm. Bà này nó cao hết nên đau đầu lắm. Bà dạy bà vả cho quay lên nhỉ. Vả cho lại kiểu hôm sau mất sâu, tối mất sâu luôn. Trời, mẹ em được ngủ cùng con. Không, em ngủ phòng bên kia. Phòng bên này là phòng trong, em để bộ sâu của phòng này. Phòng ngoài thì em không để. Phòng ngoài không ngủ của em thôi. Không được để. Mọi người nhớ mình chọn 5 sao lên hoa green cho em vào tối nay và chơi với lúc 23:17 nhá. Ngươi hát sai lời rồi. Nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi em. Phút giây em mong đêm tình yêu ấy, giờ đây là anh, người em mơ ước bao. Trời ơi, đâu không có thêm 5 phần nữa, nghĩ mà ức chế nhở. Không sợ rời. Chào anh Trương, chúc anh ngủ ngon. Sẽ luôn thân gần bên anh, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu anh, cùng anh đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim em, lắng nghe từng lời. Vì anh luôn đềm nhiên khi anh cười, vì anh luôn là tia nắng trong em không xa rời. Sẽ luôn thân gần bên anh, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu anh, cùng anh đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim em, lắng nghe từng lời em muốn nói. Vì anh luôn đêm nhẫn khi anh cười, vì anh luôn là tia nắng trong em.
không xa rời. Thôi nghe nhạc thôi, hát từng quá rồi. Chiều hôm ấy anh nói với em, tự mình không nên gặp nhau nữa người ơi. Trong nước mắt là biển rộng, lắm lúc chỉ muốn có ai đó giang tay ôm lấy tôi vào lòng, cho tiếng cười trong mắt được vang vọng cô đơn một lần rời khỏi những khoảng trống. Mai niềm tin phủ nắng nơi u uất để trời cảm xúc tìm về mới mầm sống, để nỗi buồn thôi bám víu màn đêm sướng trên khóe mi, ngày mai thôi ngừng động chỉ một lần thôi, cho sự yếu đuối hôm nay thôi đợi mong. Người lạ ơi, người đến ủi an tâm hồn để được không? Buông tay nhẹ nhàng đi gì ấy hả? Bài đấy á? Hay là cái gì đấy? Nghe nhạc người đáng yêu ở đâu mà có vẻ như mùa đông giá thế? Em ở Hà Nội. Tất cả thương cảm dù biết chẳng thể cùng đi hết ngày mai, cứ nhẹ nhàng bình yên như mây trôi. Sao dài thế? Buông tay cho nhẹ lòng. Có lòng tôi một người tôi cần lúc này chỉ vậy thôi. Người đã ai xin cho tôi mượn bờ vai, tựa đầu gục ngã vì mỏi mệt quá. Phong đúng không? Thứ tôi mong mỏi từng ngày chỉ đơn giản là tình yêu lâu nay, cả trời tâm tư tôi ở đây, vậy mà chẳng có ai hiểu. Thứ tôi mong mỏi từng ngày chỉ đơn giản là tình yêu. Khi em ra đi
là lúc em không cần anh. Đừng bận tâm chi, bởi anh sẽ sống tốt thôi. Nếu em cần anh thì tình đã không đổi thay. Giọt nước mắt này chẳng thể giữ em được đâu, vì trong tim em đang có hình bóng của một người khác. Vội vàng gạt bỏ đi tất cả những gì bài này hay viết nhở, hôm nay mình nghe đấy. Niềm vui rồi cũng cứ thế chết theo thời gian, bao nhiêu yêu thương anh sẽ chôn vùi đi. Đành buông tay người hỡi, để quên đi một cuộc tình không vui, để quên đi bao tháng năm đôi ta từng mặn nồng bên nhau. Đừng gieo chi những lời hứa khi không yêu ai thật lòng, để rồi anh sẽ thua trong mong, trong cô đơn tuyệt vọng. Tạm biệt tình yêu nhé người hỡi, khi con tim anh yên bình là lúc anh phải quên đi, để anh thấy nhẹ lòng. Dù mai có gặp lại thì hãy bước qua đời nhau, mãi mãi chẳng thuộc về nhau. Trong tim em đang có hình bóng của một người khác, vội vàng gạt bỏ đi tất cả những gì mình đã có. Kỷ niệm vui rồi cũng cứ thế chết theo thời gian, bao nhiêu yêu thương anh sẽ chôn vùi đi. Đành buông tay người hỡi, để quên đi một cuộc tình không vui, để quên đi bao tháng năm đôi ta từng mặn nồng bên nhau. Đừng gieo chi những lời hứa khi không yêu ai thật lòng, để rồi anh sẽ thôi trong mong, trong cô đơn tuyệt vọng. Tạm biệt tình yêu nhé người hỡi, khi con tim anh yên bình là lúc anh phải quên đi, để anh thấy nhẹ lòng. Dù mai có gặp lại thì hãy bước qua đời nhau, mãi mãi chẳng thuộc về. Chào anh Nguyễn Trung Hưng. Lúc trước anh nói ra bài này, bữa vô tình nghe lại. Chưa hay lâu chưa hả? Bây giờ em là 52 rồi đúng không? 2 năm rồi hả? Lâu hết rồi. Ừ, 2 năm. 1 năm. Hơn 5. Sang 2018 là... chủ yếu là 2 năm rồi, là gần 2 năm rồi. Đến rồi mang món quà cầu chúc sức khỏe. Kính chúc mùa xuân. Buồn buồn ngồi bắt rắn chơi. Nếu phòng
xuôi nhẹ cơn gió đêm. Xa thật là xa nơi con tim em gục ngã, là một lời nói cũng khá phũ phàng từ miệng của anh chợt thốt ra. Nước mắt không thể tuôn, cả hai đều không muốn, chỉ biết lặng lặng nhìn về phía anh, giấu đi phía sau giọt lệ buồn. Cứ sống vui vẻ nhé anh, hãy để nhiệt tình em tự kỷ có chăng là đau lắm ở trong anh. Trường xem mày cười ít mà bà Lin ra lít ý, đang đi rồi xe giò tông lên đường cười quá. Cũng đã qua rồi, em không níu cũng chẳng buông lập kẻ thứ ba càng không muốn, nên em chọn cách phải đứng phía sau ngắm nhìn những khi anh về muộn cùng với ai. Là tình yêu, là cảm giác, cái cảm giác đó làm anh đau thì nói với em đi cắm ghẹ, bởi em không thích như vậy đâu. Và anh có hiểu không, em sẽ giết chết đi hết cảm giác đã từng khiến em phải chịu lòng. Những khi vô tình nhìn lại tấm ảnh của anh thôi, tự nhiên nhắm mắt rồi tắt ống thở, đôi môi cười nhẹ nhưng không nói, nhưng tự lừa dối mình mà thôi. Miễn sao anh vui là em cười, thật sâu bên trong em chưa từng muốn phải nhìn thấy anh đi bên người. Em ích kỷ hơn anh nghĩ, vì em không mong anh hạnh phúc khi bên người ta, để quay về con tim bình yên được một chút. Chỉ là suy nghĩ kèm chút tự kỷ, biết rằng anh chẳng quay về đâu. Dù sao cũng chỉ một câu nói, những gì của anh vẫn trong đầu. Em muốn anh biết có em đây, những khi ngã có em đây, lau nước mắt đỡ anh đứng dậy, những việc nhỏ nhặt nhất có em đây. Liệu cơ thể sẽ vì anh làm một chỗ dựa trên tinh thần, còn phần thể xác anh dành cho ai phụ thuộc trái tim. Nếu anh cần, anh cần khóc em cho đôi mắt, anh muốn cười em gửi đôi môi, bạn niềm đau đi mua hạnh phúc gửi tặng cho anh như lời anh nói. Em sẽ cho anh hết tất cả, chỉ còn một thứ xin giữ lại. Để chị chia sẻ cho mà Facebook chị xem nhá. Đấy, vào mà xem. Sống lặng với phần ký ức về anh em vẫn còn giữ lại trên thứ tồn tại. Một niềm tin khiến em nhiều lần phải bất bình, rồi cũng vẫn sống chứ làm gì hả? Phải ngồi yên hay bất tỉnh, vì em không tin vi như người ta buộc miệng lời giả dối. Em càng không thể làm cho anh khóc, mà chỉ lâu cho anh thôi. Vẫn còn nhớ đúng, nhưng chưa bao giờ dám nói chuyện. Em vẫn còn yêu đôi mắt ngây thơ, nhưng giờ ngại phải đối diện. Em chẳng sợ nhìn anh lo, cũng chẳng sợ nhìn anh buồn, mà em sợ nụ cười nở trên đôi môi không còn lôi cuốn. Đó không phải anh của hôm qua bất chợt em thấy sao xa lạ, có phải anh hay chỉ cái xác trút bỏ linh hồn anh ra xa. Giả mà em biết được những suy nghĩ của anh, để em còn biết ở phải bước tiếp hay là nên lùi lại. Chọn một trong hai, và cách thứ ba em luôn thực thi anh đã thấy, là khi anh phủ sạch hết tất cả nhưng vẫn còn có em ở đây. Em muốn anh biết có em đây, những khi ngã có em đây, lâu nước mắt đỡ anh đứng dậy, những việc nhỏ nhặt nhất có em đây. Nếu có thể sẽ vì anh là một chỗ dựa trên tinh thần, còn phần thể xác anh dành cho ai phụ thuộc trái tim. Nếu anh cần, anh cần khóc em cho đôi mắt, anh muốn cười em gửi đôi môi, bạn niềm đau đi mua hạnh phúc gửi tặng cho anh như lời anh nói. Em sẽ cho anh hết tất cả. Gì nhỉ, buồn cười không chịu được. Đâu là trái tim chẳng còn nguyên vẹn trên anh, làm vỡ một phần hai. Em muốn anh biết. Xem buồn cười. Những khi ngã có em đây, lâu nước mắt đỡ anh đứng dậy, những việc nhỏ nhặt. Quả đấy nhá, về kể như kiểu một chiến tích ấy. Có phải mà ông kia chẳng qua là ông ấy đi chậm. Ông ấy đi chậm thì bà đấy lúc kiểu cũng dừng lại thì vẫn đang cầm, vẫn đang chắc ấy. Thì vẫn may là còn không sao. Quả đấy mà ông ấy đi nhanh thì có mà xòe lâu rồi. Đâm là kiểu đâm nhưng mà phải nói là cái xe thì nó thăng bằng tốt chứ không phải bà ấy thăng bằng tốt. Cái xe là đi thẳng luôn, quả đấy đâm mà xe là quạch một cái thì còn mới sấp mặt. Nhú nghe nhạc xịn thôi đi quay ạ. Quay học bài chưa? Hỏng hết. Hỏng hết thế. Cùng anh băng qua bao đại dương, cùng anh đi vượt ngàn con đường, phiêu lãng như áng mây. Đang học à? Học nhiều thế. Đầu to mắt cận chưa? Rồi các bà hay kiểu xin nhan trái rẽ phải rồi dừng bất thình lình lắm. Yeah.
cùng anh bao qua môi trường khơi, cùng anh đi tận cùng chân trời, ôm ấp những giấc mơ dài, đi tới khắp chốn xa xôi và đời vẫn thế vẫn mãi trôi. Tháng năm dài mình có đôi, dù là ngày mưa hay nắng dài, người vẫn mong cùng người bước qua tháng năm. Nay em chẳng hơn đi đã chẳng lẫn mất nhau. Chào Ngọc, còn 2 phút nữa này, mọi người chuẩn bị lại chơi Ngọc nhá. Không cần là ngồi máy tính 12/24 được. Chào em, hát bài Bệnh của anh đi em. Ước gì có thể xong ca cùng em. Trời, thế hả? Em chỉ biết hát chứ em có bao giờ biết hát đâu. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, ánh sáng ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tay. Thời gian ơi xin hãy trôi nhanh để em được lại ở bên anh. Đôi mình yêu nhau từ khi anh nói với em rằng mỗi chiều khi trời nhá nhem, anh lặng thầm vẫn đi theo em, cùng em qua con đường tối đen, đèn đường khuya dù không sáng lên. Đừng lo nhé, có anh như mặt trời dịu êm. Rồi thì cứ thế, mình thì cứ thế cuốn lấy nhau. Em đâu hay nếu mai này mây trời giăng tay che mất anh mình xa vời. Điều gì muốn đến rồi thì sẽ đến. Ba mọi người nhá, Nhu hết show rồi mọi người lại chơi với Ngọc. À, tối nay Nhu có show lúc 23 giờ bên 77 nhá.